Vâng ạ, tiếp nối chương trình xin mời quý vị và các bạn đón nghe Chị Việt và Yến Yến thể hiện ca khúc Em về kẻo trời mưa, một sáng tác của nhạc sĩ Ngân Giang. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Nếu chiều nay không có anh ơi sẽ đưa em về, trời sắp đổ cơn mưa. Sao em còn đứng mãi, hãy nói một lời, có phải em giận anh, có phải em giận anh? Nếu ngày mai ta cách nhau anh chẳng nên âu sầu, trời có đổ mưa không Đôi ta chẳng tan vỡ, dẫu biết tình đầu rất dễ chia lìa nhau, để chìm vào trong vết đau. yêu như từ độ nào mấy mùa trăng lên cao, Thiết tha cho mỗi duyên đầu, để đôi ta bền lâu. mùa thu nắng mây bay thật nhiều, Kỷ niệm càng thương bấy nhiêu. nếu tình đôi ta dở dang anh hãy xem như là một giấc ngủ chim bao. Mai sau cùng quên hết đôi hướng cuộc đời, có lẽ không gặp nhau. Em về kẻo trời mưa. Nếu ngày mai xa cách nhau anh chẳng nên âu sầu, trời có đổ mưa không Đôi ta chẳng tan vỡ, dẫu biết tình đầu rất dễ chia lìa